Mỗi ngày một câu chuyện. Ngày xưa, trong gian bếp ấm lửa của mỗi gia đình, có một câu chuyện thiêng liêng được truyền từ đời này sang đời khác. Đó là câu chuyện kể về ba con người sống trọn nghĩa trọn tình, để rồi được phong làm táo quân, giữ lửa yêu thương cho mọi nhà. Hôm nay, mời các bạn đến với câu chuyện Sự tích ông táo về trời. Ngày xưa, ở một ngôi làng nhỏ yên bình, có hai vợ chồng tên là Trọng Cao và Thị Nhi. Họ sống bên nhau rất mật hòa thuận. Nhưng nỗi buồn lớn nhất là mãi không có một mụn con để vui cửa vui nhà. Căn nhà tranh dẫu ấm cúng, nhưng lúc nào cũng vắng tiếng cười trẻ thơ. Một ngày nọ, chỉ vì một chuyện nhỏ nhặt trong lúc dọn dẹp, Trọng Cao không kiềm chế được cơn giận dữ. Trong lúc nóng nảy, ông đã buông lời nặng nề và đuổi Thị Nhi ra khỏi nhà. Thị Nhi vừa khóc vừa thu xếp vài bộ quần áo cũ, lòng đau như cắt khi phải rời xa mái ấm của mình. Thị Nhi lang thang khắp nơi cho đến khi kiệt sức. May mắn thay, nàng gặp được Phạm Lan, một người nông dân hiền lành, hiếu thảo. Thấy nàng bơ vơ, Phạm Lan hết lòng giúp đỡ. Cảm mến đức tính thật thà của ông, Thị Nhi đã đồng ý kết hôn. Hai người sống bên nhau êm đềm, hạnh phúc dưới một mái nhà mới. Còn về phần Trọng Cao, sau khi đuổi vợ đi, ông vô cùng hối hận. Nhà cửa ngày một sa sút, lòng ông thì lúc nào cũng nhớ về Thị Nhi. Cuối cùng, ông quyết định lên đường đi tìm vợ. Qua bao năm tháng, tiền bạc cạn sạch, Trọng Cao trở thành kẻ ăn xin nghèo khó, đi khắp các nẻo đường với hy vọng tìm lại được người xưa. Tình cờ vào một ngày cuối năm, Trọng Cao ghé vào đúng nhà của Thị Nhi để xin ăn. Lúc này, Phạm Lan đang đi làm đồng vắng. Vừa nhìn thấy kẻ ăn xin, Thị Nhi đã nhận ra ngay đó là người chồng cũ của mình. Lòng nàng trào dâng niềm thương xót. Nàng vội mời ông vào nhà và nấu một bát cơm nóng cho ông ăn. Đang lúc Trọng Cao ăn cơm thì tiếng bước chân Phạm Lan vang lên ở đầu ngõ. Sợ chồng mới hiểu lầm và để giữ danh dự cho cả hai, Thị Nhi quýnh quáng bảo Trọng Cao nấp tạm vào đống rạ lớn ở góc vườn. Trọng Cao vội vàng nghe theo, chui sâu vào giữa những lớp rơm vàng óng. Phạm Lan trở về nhà với ý định lấy trò bón ruộng vào sáng hôm sau, cho nên ông ra vườn, không hay biết là có người bên trong, liền châm lửa đốt đống rạ. Ngọn lửa nhanh chóng bùng lên, khói trắng nghi ngút tỏa ra khắp khu vườn, che khuất cả một góc trời. Trong đống rạ, Trọng Cao vì không muốn làm ảnh hưởng đến hạnh phúc của Thị Nhi, nên thà chết cháy chứ nhất định không kêu cứu. Thị Nhi ở trong nhà nhìn ra, thấy lửa cháy quá lớn, biết chồng cũ đang gặp nguy hiểm, nàng đã không màng tính mạng, lao thẳng vào đống lửa để mà cứu ông. Phạm Lan thấy vợ nhảy vào lửa, vì quá yêu vợ nên ông cũng không ngần ngại lao theo để cứu nàng. Thế là cả ba người cuối cùng đều thiệt mạng trong ngọn lửa đỏ rực, vì tình nghĩa sâu nặng dành cho nhau. Ngọn lửa bùng lên mạnh mẽ rồi dần liệm tắt, để lại nỗi buồn man mác. Thượng đế ở trên cao cảm động trước tình nghĩa bền chặt và sự hy sinh của họ, nên đã phong cho ba người làm táo quân.
đó là thổ công, thổ địa và thổ kỳ, cai quản bếp núc và việc nhà cho nhân gian. Họ được ban cho những bộ trang phục lộng lẫy và nhiệm vụ là bảo vệ sự bình yên cho mỗi gia đình. Cứ đến ngày 23 tháng Chạp hàng năm, cả 3 vị tấu quân lại cùng nhau cưỡi cái chép vàng bay về trời. Họ mang theo những báo cáo về những việc tốt, việc xấu ở hạ giới trong suốt một năm qua để trình lên Ngọc Hoàng, cầu mong một năm mới ấm no, hạnh phúc cho mọi nhà. Các bạn thân mến, qua câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng hãy biết trân trọng người bên cạnh mình. Đừng vì nóng giận mà gây nên điều hối tiếc. Sống thì phải có nghĩa, có tình, sẽ được ghi nhận. Gia đình là nơi thiêng liêng cần được giữ gìn bằng yêu thương và nhẫn nhịn. 23 tháng Chạp hàng năm không chỉ là nghi lễ tiễn tấu quân, mà còn là dịp để mỗi người tự nhìn nhận lại bản thân, sống tốt hơn trong năm mới. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở những giờ kể chuyện tiếp theo.